Xin chào tất cả mọi người nhé. Ở video trước mình đã nói về sự khác biệt giữa hai từ hiệu lực và hiệu quả rồi. Ở trong video đó mình cũng nhắc tới một sơ đồ mối quan hệ giữa hiệu lực và hiệu quả. Sau khi video được phát sóng, nhiều bạn muốn tìm hiểu hơn về sơ đồ này. Cho nên ngày hôm nay để giúp các bạn hiểu hơn, mình sẽ dùng biểu đồ này để nói về quá trình hình thành và tan rã của một tổ chức, công ty bất kỳ nha. What we do here is go back, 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 back. Để giúp cho các bạn dễ nhớ và hiểu bài hơn, mình xin nhắc lại cho các bạn. Hiệu lực là việc bạn đạt được mục tiêu mong muốn, tạo ra được những kết quả như dự kiến. Hiệu quả là việc bạn đạt được mục tiêu cao nhất mà tiêu tốn nguồn lực và thời gian ít nhất. Đây là sơ đồ hiệu lực và hiệu quả mình đã trình bày ở video trước. Các phần từ không hiệu lực cho đến hiệu lực, không hiệu quả cho đến hiệu quả, chia biểu đồ ra làm 4 vùng A, B, C, D. Và bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu về các giai đoạn hình thành cho đến khi giải thể một tổ chức, công ty tương ứng với cái sơ đồ này. Ở bất kỳ một tổ chức nào, khi mới bắt đầu họ sẽ ở vùng A, vùng không hiệu lực, không hiệu quả. Họ tốn rất nhiều vốn, nguồn lực mà kết quả không như kỳ vọng. Về mặt chi phí, tổ chức phải bỏ ra rất lớn, đầu tư vào máy móc, cơ sở vật chất, con người thì phải đào tạo, vận hành thử, làm quen máy. Trong quá trình làm việc có thể phát sinh ra rất nhiều lỗi vì chưa có kinh nghiệm. Ở giai đoạn A này sẽ ngắn và dài tùy thuộc vào lĩnh vực, bối cảnh của tổ chức và những chiến lược của các nhà lãnh đạo. Sau thời gian bắt đầu thử thách, họ chuyển từ vùng A sang vùng B. Tuy chi phí của họ bỏ ra vẫn lớn, nhưng đã đem lại được những kết quả như ban đầu mong đợi. Ở giai đoạn này là giai đoạn không có lãi, hàng bán ra được thị trường. Trừ vốn với chi phí đi thì vẫn lỗ, nhưng họ chấp nhận vì đang phát triển thị trường mà. Sau quá trình phát triển thị trường đó, tổ chức nào cũng phải giải quyết bài toán chi phí. Họ không thể duy trì một công ty với chi phí và nguồn lực lớn như vậy mãi được. Các công ty thường có các dự án cost down, cắt giảm chi phí, con người, máy móc, nhà xưởng. Máy móc thì để chạy 24/7, không có thời gian nghỉ. Công nhân thì chia ca, chia kíp để đảm bảo trong nhà xưởng đều có người dù ngày hay là đêm. Trong kỹ thuật thì ví dụ như các cái tool hay còn gọi là dụng cụ cắt thì được lựa chọn những loại insert rẻ tiền hơn nhưng vẫn tạo ra được các sản phẩm có chất lượng tương đương nhằm cắt giảm chi phí gia công và chế tạo. Với nhiều phương án và đối sách như vậy nên họ tiết kiệm được nguồn lực, chi phí và vốn đầu tư. Nhưng cũng vì những thay đổi quá nhiều để tiết kiệm cho nên sản phẩm sẽ hay phát sinh ra lỗi. Do thay đổi nhiều các yếu tố tham gia vào quá trình tạo ra sản phẩm mà. Các kết quả không như mong đợi cũng xảy ra nhiều. Tức là lúc đó họ đang chuyển từ vùng B sang vùng C. Vùng hiệu quả nhưng lại không hiệu lực. Nhiều năm về sau, khi các cải tiến dự án cost down phát huy hiệu quả, máy móc đã chạy ổn định hơn do được bảo dưỡng định kỳ, nhân viên thì đã có kinh nghiệm. Các loại insert được thay thế ngày trước bây giờ đã hoạt động ổn định hơn. Công ty không tốn nhiều tiền vào tài nguyên, máy móc, loại trừ được các chi phí trong các quá trình sản xuất và họ tiết kiệm được thời gian và tiền bạc của mình mà vẫn đảm bảo tạo ra các sản phẩm phù hợp, đầu ra như mong muốn. Khi đó họ đã chính thức chuyển sang vùng D, vùng làm việc vừa hiệu quả vừa hiệu lực. Các công ty luôn cố gắng duy trì chất lượng công việc trong vùng D. Sẽ có đôi lúc các quá trình rơi xuống các vùng C và B do các yếu tố bối cảnh của tổ chức bên trong và bên ngoài thay đổi. Và đến thời điểm công ty làm ăn không hiệu quả, hiệu lực nữa, hầu như mọi công việc rơi vào vùng A, thì lúc đó công ty và tổ chức sẽ rơi vào tình trạng có nguy cơ giải thể, phá sản, hoặc là họ phải tái cơ cấu sang một hình thức tổ chức mới. Như vậy là mình đã trình bày về các giai đoạn hình thành, phát triển cho đến khi giải thể của một công ty tổ chức rồi. Hầu như tổ chức nào cũng bắt đầu từ vùng A,
chuyển sang vùng B, C, rồi cố gắng lên vùng D để tạo ra được lợi nhuận và phát triển lớn mạnh. Các cụ đã bảo rồi, không ai giàu ba họ, không ai khó ba đời. Sau đó một khoảng thời gian, nhiều thì chục năm, hay là ít chỉ có thể là vài tháng, các tổ chức sẽ có nguy cơ rơi vào giải thể và phá sản. Thì lúc này họ lại trở về lại với vùng A. Hãy thử xem tổ chức và công việc của bạn hay dự án của bạn đang làm ở vùng nào. Việc thường xuyên đánh giá và xác định rõ cái vùng nào thì sẽ giúp bạn đưa ra những chiến lược đối sách phù hợp để đạt được mục tiêu như mong muốn. Chúc các bạn sẽ trụ vững ở vùng D lâu thật là lâu nha. Chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Hãy nhớ like và ấn theo dõi để ủng hộ kênh nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah.